26 Tết mọi người làm gì mọi người ơi? Em Hà thì vẫn làm bất động sản đủ 365 ngày ạ. Nay khách nhắn tin hỏi căn Phúc Yên 2 phòng ngủ 64 mét 10 triệu này thì có cho nuôi chó hay không? Và đây là câu trả lời của chủ nhà nha anh chị, mình có thể nuôi được ạ. Mua nhà, thuê nhà gọi ngay Việt Hà nha anh chị. Hãy giúp em Hà một like hoặc một lượt subscribe để nhận thông tin mới và nhanh nhất cùng những hình ảnh và giá chính xác nhất. Chúc anh chị và cô chú 2025 phát tài phát lộc.